Tân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em thấy kêu chọc em nghĩ là học sinh. Cũng xinh dễ thương đó. Sao cái cô này thấy nó kỳ kỳ như vậy? Nhõng nhẽo rồi, anh không thích. Thấy gì không hợp nhau thôi mình chia tay đi. Ngay bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật to thật kêu để cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng đầu tiên. giới thiệu về bản thân. Rồi anh chào em. Dạ chào anh. Cho em xin phép gửi lời chào trân trọng nhất đến chị Hồng Vân, anh Út Thuận cùng với tất cả các bạn khán giả đang xem đài truyền hình gần xa. Dạ tên thật của em là Phan Minh Tiến, nghề nghiệp của em là giáo viên. Dạ năm nay em 27 tuổi. Dạ. Còn em? Em tên là Nguyễn Thị Khánh Linh và em là nhân viên của trường cao đẳng nghề cùng công tác với nơi ông xã. Năm nay em 27 tuổi. Hai vợ chồng là cùng tuổi. Dạ cùng tuổi. Hai em gặp nhau sao ấn tượng ai như thế của ai nào? trước? Dạ hai vợ chồng của em đó gặp nhau là do là em làm thì ở trong trường được 2 năm. Bà xã lúc đó mới về trường. Trong một cái dịp đó là ngày họp mặt cựu giáo viên, học sinh, sinh viên của trường. Bà xã lúc này được phân công cái nhiệm vụ á là ngồi ở cái bàn lễ tân. Em thấy bà xã lạ lạ, cũng xinh dễ thương đó. Chạy lại bắt đầu em mới chào một cái xong rồi là nhiệm vụ ai là người đó ấy làm đó anh. Dạ. Tức là em gặp cô này cái là em kết liền đúng không? Dạ. Còn Thấy Linh dễ thương. sao? Dạ tại vì anh này đi làm á thì mặc áo đoàn mà Tuấn con nhỏ giống như học sinh vậy đó. Em cũng thấy kêu chọc em nghĩ là học sinh. Thành ra em chỉ cười thôi. Rồi sau này lên Facebook thì mới biết là anh này là giáo viên chứ không phải là học sinh. Thì chat Facebook trao đổi rồi có chọc ghẹo nhau. Rồi đến lúc nào thì chính thức yêu nhau? Chính thức yêu nhau á là 1 năm sau. Rồi yêu nhau mấy năm thì lấy nhau? Dạ 1 năm rưỡi thì tiến tới hôn nhau. Yêu nhau rồi có giận hờn, có rồi chia tay chia chân gì không? Dạ có. Nhiều lắm chị. Lý do? Em á thì cơ địa của em tới hàng tháng á thì em thường phải xin nghỉ. Nhưng mà ảnh á thì quơ đũa cả nắm, ảnh nói là như mẹ anh ở nhà nè, mà ảnh sân sẩn nè, thấy bị gì có gì đâu mà em tới tháng em bị là em than mệt đau quằn quại rồi khóc lóc ỉ ôi mà nhõng nhẽo rồi anh không thích. Trong lúc yêu nhau là đã cằn nhằn cái chuyện đó rồi. Dạ nó Tức là so sánh em với là mẹ của ảnh. Dạ đúng. Ngoài cái so sánh đó còn so sánh gì nữa không? Dạ tại lúc yêu thì cũng chưa có nhiều cái so sánh. Sao thầy không tâm lý với phụ nữ thầy? Thầy cái đó là thầy bị vô tình hay là Cũng mình cái cố đó là ý nói cũng vô tình do em nhìn ở ngoài đó em thấy sao mà vòng mình thì những người phụ nữ nó như vậy đó. Mà sao cái cô này thấy nó kỳ kỳ như vậy? Rồi mấy lúc này là em mới lỡ so sánh như vậy. Nhiều không? Mà Nhiều. chỉ so sánh một chuyện đó thôi gì? Dạ thì cái chuyện chính là Để vậy đó. sức khỏe thôi. Dạ. Nói chung là kiếm cớ để mà nhõng nhẽo, để mà này kia cái nọ đúng không? Mà chỉ so sánh với mẹ mình thôi đúng không? Dạ. Và mỗi lần so sánh như vậy á, thì là phản ứng của bạn gái của thầy lúc đó như thế nào? Là lúc đó là cũng bạo bạo đó. Vậy là trung bình là 1 tháng gây lộn một lần. Đúng cái ngày đó là gây lộn đúng không? Đúng không? Có khi nào mà vì chuyện đó mà chia tay không? Dạ có trước đám cưới là cũng vì cái chuyện đó đó. Cái bà xã nói quá chịu không nổi rồi. Thôi bây giờ em với anh là thấy gì không hợp nhau thôi mình chia tay đi. Cứ hỏi gì nữa. Sao lý do lẳng nhách vậy mà chia tay? Tại vì bạn bè thường nói là khi yêu nhau chưa chắc đâu, cưới về rồi mới biết. Mà khi yêu nhau đã vậy thì cưới về nó chắc nó còn Chắc hơn còn vậy ghê nữa. hơn hả? Rồi chia tay được bao lâu thì về lại? Thoáng từ ngoài thì chị. Rồi vậy là chuyện sau đám cưới thì giờ còn có vụ so sánh nữa không? Dạ còn lúc mà cưới về rồi thì so sánh nhiều hơn. Tức là cứ 1 tháng vậy so sánh lần Dạ hả? ngoài ra còn so sánh vợ người ta về làm gì là phải dọn dẹp nhà cửa, lo hết. Thì tôi chỉ em một câu nè, mai mốt ổng mà có nói với vợ người ta, nói chồng người ta không ai mà đi nói với vợ mình vậy. Sao em lại thích so sánh như vậy hả Tiến? Là do em sống dưới quê nhiều hơn ở chợ. Rồi em thấy Trong quê chứ. Dạ. Thì người ta là phụ nữ, người ta rất tảo tần, đảm đang. Nó rồi sau quá trình quen bà xã rồi cưới về thì em thấy ủa sao mà việc nhà thấy bà xã có cảm giác như là nó lười vậy đó. Có nhiều lúc đó thì bà xã do bị đau hàng tháng đó. Rồi mình không biết giờ nó mình mới cằn nhằn như vậy. Nhưng mà cằn nhằn không là khác, nhưng mà còn so sánh với người khác nữa là... Dạ thì cái đó là do em là muốn góp ý cho bà xã thôi. Cảm giác em lúc cứ bị so sánh với vợ người ta hoài. Nói chung là cũng tức lắm. Tại vì cái công việc của em á, là làm nguyên tuần nên là không có được nghỉ. Như ảnh giáo viên á, thì có học khóa biểu mới dạy. Cho nên ảnh nghĩ là em cũng giống vậy, tức là có nhiều thời gian rảnh giống như ảnh để mà chu toàn việc nhà. Nhưng mà em á, thì em làm
chỉ nghỉ thứ bảy chủ nhật thôi. Thành ra là thứ bảy chủ nhật thì mệt thì thường dành thời gian nghỉ. Cái ức chế của em như vậy thì em có hay xả ra với chồng không? Dạ lúc đó thì chỉ khóc thôi chứ chưa biết làm gì. Bây giờ biết làm cái gì chưa? Dạ biết rồi. Đọc đồ. Dạ không, sau đó đến đỉnh điểm là cái lần do là tụi em dọn ra trọ ở. Thì lúc mà cha em ghé thì thấy cái phòng trọ nhỏ quá, yêu cầu là chuyển ra chỗ khác tốt hơn. Thì ảnh tự ái anh không chịu, mà quát tháo rất là lớn. Em rất là giận, thành ra lại quyết định em đi về nhà của em ở hết tuần. Tạm ly thân một tuần đó, Dạ, phải đúng không? rồi. Hai bạn này ngộ á, giận nhau giận đúng một tuần hả? Tánh của em, ảnh nói là trẻ con, thành ra giận không có dai. Nhiều khi ngủ giấc thức dậy là quên hết rồi. Ủa lý do tại sao mà Tiến lại tự ái như vậy? Tại vì em nghĩ á là hai vợ chồng mà đã quyết định tiến đến hôn nhân rồi thì giờ là phải thể hiện cái bản lĩnh, nó là mình phải cố gắng mình tự lực cánh sinh. Nó với lại em cũng là đàn ông trai mà có việc làm thì hai vợ chồng mình tiết kiệm từ từ, kiếm cái chỗ rộng hơn, lớn hơn. Nó chứ còn bây giờ thì chưa đủ điều kiện mà chúng ta ban ra ngoài chúng ta ở, rồi các chi phí khác nó lại lên mà lương hai vợ chồng không đủ rồi thì sao? Đó là cái lý do mà em không thể nào em dọn ra được ngay cái thời điểm đó. Rồi bây giờ là hai em là ở đâu? Dạ thì hiện giờ là đã dọn ra chỗ đó rồi ạ. Là nhà thuê. Dạ nhà thuê. Rồi ngoài cái việc là hay so sánh á, Dạ. cũng còn cái tật gì nữa không? Dạ là ảnh hay thất hứa. Ví dụ như ngày đó hứa là đi chơi với em, cái em lên kế hoạch, xong cái tới phút chót nó thôi giờ có mất công chuyện không đi. Làm cho em rất là thất vọng, hụt hẫng, tại mình đã chuẩn bị rất là chu đáo rồi. Ngoài ra thì ảnh vô tâm. Tật nữa là ảnh hay nói chuyện một mình. Nói chuyện mình hả? Giống như chở em, Dưới này vậy? chở em trên xe, em ngồi ở sau nhìn qua kiến chiếu hậu, em thấy ảnh ngồi chạy xe mà nhẩm. Em cũng không biết ảnh nói gì nói với ai, hỏi ảnh em nói đâu có đâu, cái anh lật cái kiến chiếu hậu đi chỗ khác. Ủa Tiến nói với ai vậy? Dạ cũng thú thật là như thế này. Dạ cái nghề nghiệp chính của em nó là giáo viên. Bên cạnh đó em cũng có kiếm thêm đó là cái nghề là diễn viên tự do. Dạ. Rồi nhiều lúc em nhận kịch bản, tối ngày các em cứ coi với trên đường chạy xe chở vợ đi với mẹ em cứ ngồi nhìn nhắm nhớ cái vai trong kịch bản á. Đó thì đừng đó là cái lý do. Bây giờ là vợ hiểu rồi đúng không? Dạ. Ngoài ra thì ảnh là chịu đau rất là dở. Mỗi lần mà ảnh bệnh mà em cạo gió là ảnh la nguyên một xóm, mà nghe tưởng đâu là em đánh ảnh không. Là lần đó là cạo gió đó là trong lúc đó là vợ chồng em đang ở trọ, bên cạnh đó là có các phòng của các em học sinh viên. Nó nghe em nói lên đau đó thôi, từ từ vợ ơi để cho anh ra chơi chút đi rồi hả cạo tiếp. Bên đứa học trò nó mở cửa ra dị thầy. Rồi bây giờ các em Nói về tật xấu á thì vợ em có một tính là cực kỳ trẻ con, có nghĩa là nhiều lúc thì ăn thua đủ với chồng từng câu nói luôn. Với lại thêm một tính nữa là nói chung giống con nít vậy đó, rất là thích Doraemon, ăn mì cũng mua mì Doraemon, mặc đầm cũng đầm Doraemon, cái khăn tắm cũng Doraemon, cái nón đội cũng Doraemon. giờ tôi mới hiểu tại sao vợ em giống Doraemon. Không, đúng ra là giống em của Doraemon. Doremi. Dễ thương mà đúng không? Dạ. Mũm mĩm trắng trẻo dễ thương đúng không? Dạ. Rồi ăn mì á, rồi nó có mấy cái miếng dán hình Doraemon Chan rồi đó. Lấy về. Siko, lựa hình Chan Siko nghe dán lên xe em vậy đó. Dán đầy xe em, rồi em chạy đi làm đâu có biết đâu, rút chiếc xe ra dắt sáng vội. Chạy vô cơ quan đậu ngay chân cái chỗ mà mấy học trò đang đợi em mở cửa đi vô em chạy. Nói, trời ơi bữa nay thầy Tiến tin với anh chơi toàn hình trai en không à, Siko mà. Vậy có khi nào gọi chồng em là một cái nhân vật trong chuyện Doraemon? Dạ. Chết với anh rồi, trong cơ quan em là mang tiếng với lại em là Siko luôn rồi đó. Ngoài ra còn gì nữa không? Vợ có một cái nữa là cái cách mà chung chi tiền bạc đó chưa có tiết kiệm và vén khéo được trong hàng tháng. Vợ em là người giữ tiền à? Lúc trước vợ giữ, còn bây giờ tới em giữ rồi. Mà giữ đây là giữ tiền chợ nha. Trước thì vợ giữ trời ơi ra chợ ha, vợ mà gặp cái gì á được là mua về, mua vô tội vạ luôn, không cần biết là xài hay không xài, cứ việc thay về tới cái ngày gần cuối tháng rồi là bắt đầu là hụt lương, có nghĩa là xả láng. Rồi vậy vợ thì vậy thì chồng thì sao? Dạ chồng thì rất là kỹ tính, tiền bạc rất là chi ly, nói chung là không phải là cái kiểu keo kiệt mà là chi ly cái cách sử dụng tiền sao cho nó phù hợp. Thành ra mọi người nói đó là em thì giống nam, còn ảnh thì giống nữ hơn. Giống nữ. Dạ. Chi ly thôi chứ chưa có keo đúng không? Dạ đúng rồi, giống như tính cách người phụ nữ trong gia đình vậy. Có khi nào mà ảnh muốn mua một cái món đồ mà ảnh phải suy nghĩ phải tuần lễ anh mới mua? Dạ đúng rồi đó, em thấy ảnh gác chân lên trán suy nghĩ là cũng cả tháng đó. Rồi còn tật xấu gì nữa không? Dạ thêm cái nữa, tính là chưa có gọn gàng được, cứ mỗi lần đi về làm nha, nón bảo hiểm này kia ha để đầy trên bàn hết, rồi khẩu trang nè, rồi bóp nè, hồ sơ sổ sách này để đầy trên bàn hết. Em mới thấy gì em mới nói thôi vợ ơi coi sắp xếp gọn gọn đi em,
chứ để vậy thí dụ có khách tới rồi sao, xong rồi bắt đầu vợ mới nói gì, nói, anh biết không, những cái người á mà có cái sinh hoạt mà không gọn gàng vậy đó thường là những người có tâm hồn nghệ sĩ. Trời, tội nghiệp tụi tôi. Bởi vậy có anh chị đem hỏi nghệ sĩ gì có là không gọn gàng hay không. Rồi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Vợ á thì em không có cần là vợ phải làm việc nhà giỏi, nhưng mà hai vợ chồng phải chia việc nhau, về nhà thì cùng chia việc để cùng nghỉ ngơi. Thì là cái thứ nhất. Cái thứ hai là trong cái vấn đề mà chi tiêu rồi đó thì hai vợ chồng cũng phải thảo luận nhau, coi những cái gì là thiết yếu, những cái gì là xa xỉ. Thì chúng ta bỏ những cái xa xỉ qua phía sau, để khi nào có tiền dư đó chúng ta hãy sắm nó. Thì em chỉ cần 2 gạch đầu dòng vậy thôi. 2 cái thôi. Còn em? Dạ thì em mong là trong tương lai á, thì những cái gì mà anh chắc làm được thì anh hứa, chứ đừng có hứa rồi không có làm cho em bị hụt anh hẫng. đổi họ nên đừng có lấy họ hứa nữa, đúng không? Với lại là hy vọng là anh có thể quan tâm em nhiều hơn, tại vì tương lai sẽ còn có con thì phụ nữ sẽ nhiều thiệt thòi hơn nữa. Về thí dụ như ngoại hình em rất là dễ xồ xề, nên hy vọng là anh hiểu được điều đó. Không, thực ra chị thấy vậy nè, nghe qua thì chị thấy chồng của em á là một cái người đàn ông mà em có thể yên tâm, tức là một người rất là vững vàng và biết nhìn xa trông rộng cho một cái tương lai của một cái gia đình nhỏ của mình. Đó là cái thứ nhất. Thứ hai nữa là ảnh luôn luôn muốn em tốt hơn là cho em chứ không phải cho ảnh đâu. Chỉ có một cái sai lầm nhỏ xíu của ảnh thôi, là thay vì ảnh nói để ảnh góp ý thôi thì ảnh lại lỡ ảnh đem em so sánh với một người nào đó. Thì đó là chỉ là một cái sai duy nhất mà em cần phải sửa thôi. Đó, chứ còn bây giờ thì em hiểu cơ địa của vợ em như vậy rồi, đúng không? Thì không cho là vợ làm biếng nữa. Còn cái việc mà bừa bộn đó, chồng góp ý vậy thì theo chị thì mình cũng nên sửa một chút, là vì sao? Sau này mình có em bé nữa thì cái vấn đề gọn gàng là cái rất cần thiết cho cái môi trường để con mình nó được hưởng cái không khí sạch sẽ đó. Cái điều đó quan trọng lắm. Vậy thôi, chứ còn thấy là chồng nói xấu vợ gì chứ mà nhìn kiểu với một cái kiểu rất là yêu thương á, đã đó. Kiểu vợ em á thì em thấy là anh nó bừa bộn đó, nhưng mà nhìn là say đắm vậy đó. Thì có nghĩa là chị cảm nhận là chồng em rất yêu em. Rồi hai vợ chồng em là có định là có em bé không? Năm sau đó anh, năm sau là phải có. Rồi, thôi chúc hai em mau chóng có tin vui. Dạ. Rồi, cảm ơn em. Em muốn biết là trước khi quen em là ảnh quen ai? Trinh, mà ảnh cứ kêu em bằng Linh hoài à. Mà trong cái danh sách bồ cũ ảnh không ai tên Linh hết á. Và bây giờ xin mời quý vị dành tràng pháo tay để gặp gỡ cặp vợ chồng tiếp theo. Rồi, mời em. Dạ, chào chị Em Dân. Chào anh Quốc Thuận. Em tên là Nguyễn Thành Hiếu. Em 25 tuổi, là nhân viên kinh doanh. Dạ, đây là vợ em. Vợ em đúng rồi. Dạ, chào chị Hồng Dân, chào anh Quốc Thuận. Em tên là Nguyễn Truyền Hiếu Trinh. Năm nay em 25 tuổi, là nhân viên xuất nhập khẩu của công ty Nhật Bản. Cả hai bạn đều là 25 tuổi. Dạ. Rồi hai em là quen nhau trong trường hợp nào? Dạ, em lên Facebook á, rồi cũng nói chuyện vui đùa giỡn thôi với vợ thôi, nói tại vì bạn bè mà. Lúc trước biết nhau rồi. Quen trước là quen ở đâu? Tụi em là chung trường cấp 2, cấp 3 luôn nhưng mà không có chung lớp. Dạ, có nghĩa là biết nhau là biết trong trường thôi chứ là chưa có nói chuyện với nhau bao giờ cả. Nhưng mà nói chuyện trên Facebook. Dạ. Dạ, đúng rồi. Dạ. Lúc đó là cấp 3 rồi. Dạ không, lúc đó là lên Sài Gòn học rồi. Là 10 năm sau tụi em mới gặp lại nhau trên Facebook. Ủa, tụi em quê ở đâu? Dạ, Bến Tre ạ. Dạ, Bến Tre. Ủa rồi giờ hai bạn đang ở Sài Gòn hay ở Bến Tre? Dạ, đang ở Sài Gòn. Dạ, lên Sài Gòn lâu chưa? Em á là đi từ lúc mà đi học, đi làm là em ở trên đây luôn. Còn anh Hiếu là sau khi mà cưới em, anh Hiếu mới lên. Dạ. Rồi thì xa cách nhau như vậy có ghen tuông không? Dạ có. Dạ có. Ai ghen? Vợ em ghen chứ em có ghen. Lý do? Ông ở dưới quê mà cũng ghen hả? Dưới quê cũng có gái à anh. Ở đâu không có gái đúng không? Vì tôi gài. Dạ. Tính em á thì là lúc quen á là em muốn biết là trước khi quen em là ảnh quen ai. Rồi ảnh cũng kể cho em nghe hết. Xong rồi là lúc mà quen nhau á, ảnh đi chơi với em mà có mấy lần ảnh kêu lộn tên em. Kêu lộn tên em? Dạ. Dạ em Trinh. Mà ảnh cứ kêu em bằng Linh hoài à. Linh là tên ai? Mà trong cái danh sách bồ cũ ảnh không ai tên Linh hết á. Nhắc tên bà hàng xóm. Biết sao em có hỏi ảnh chứ, tại sao anh kêu em tên Linh? Em đâu phải tên Linh đâu. Linh là ai? Linh là cô nào? Ảnh mới nói với em là tại vì tên em khó đọc quá, tên em là TR, anh không có phát âm được nên anh kêu lộn thành Linh. Xong rồi cái sao em vô Facebook của ảnh á, kéo xuống mấy tin nhắn từ năm 2013, 14, em phát hiện ra là cái bạn Linh đó có thật.
trên cuộc đời này. Dạ đúng rồi. Và Linh đó là cái gì của ảnh? Theo ảnh kể với em là bạn Linh đó chỉ là một bạn gái bước qua trong cuộc đời của ảnh mà chưa Trời có gì hết. ơi, bước qua thôi chứ mà chưa bước lại. Bước qua cuộc đời anh mà chưa có danh phận gì hết. Hay quá. Chứ trước khi gặp Trinh á, thì là em cho mấy người có danh phận rồi. Một hai người. Một hai người có danh phận, tức là người yêu của Hiếu. Dạ đúng rồi. Người yêu. Dạ. Chỉ có một lần đó là gọi lộn tên thôi đúng không? Cái lộn cũng 2-3 lần. Rồi bây giờ còn lộn nữa không vậy? Dạ không, bây giờ không dám Giờ lộn là nữa. mệt Dạ. Ủa nhưng mà sao em lại kêu lộn vậy ta? Dạ. Có khi nào em còn yêu người phụ nữ tên Linh đó không? Dạ yêu. Cái này nó hận đốt nhà. Đó, còn đốt nhà kìa. Không phải. Tên Linh vợ chồng sao đốt nhà người ta. Yêu bạn đó thì cũng có, nhưng mà tại vì bạn đó tên Linh thì cũng dễ kêu nè. Không, kìa chắc líu lưỡi đây mà không sao đâu. Dạ. Cứ bỏ đi. Ủa nhưng mà hai vợ chồng em là quen nhau thì bao lâu rồi cưới? Dạ 8 tháng anh. Mà sao phải cưới sớm dữ à? Bạn này đòi quá. Cái này cũng có một câu chuyện. Rồi tại vì vợ thì em nhõng nhẽo, người quen người dưới quê còn người trên thành phố. Vợ em thì tối ngày cái giận dỗi không à. Cái bữa đó giận kêu em lên mà em không lên. Mới giận đóng Facebook, không nói chuyện với em 3-4 ngày luôn. Em mới chạy lên. Thế xong em mới nói thôi về để anh xin ba mẹ cưới. Vợ em mới nói là ba em khó lắm, dễ gì mà anh xin được. Tại vì á, lúc đó em cứ nghĩ là ba mẹ em không cho, bởi vì là ba mẹ em chưa bao giờ hối em việc có chồng cả. Mà trong khi em đang đi học đại học liên thông thì em nói vậy thôi. Mà anh Hiếu tối ngày bàn chuyện đám cưới mà không có hỏi em, chưa có cầu hôn gì hết á. Xong em cứ nhắc khéo hoài, em nói ủa em chưa đồng ý mà sao tự nhiên anh cứ bàn hoài vậy. Cái xong rồi cái tự nhiên có một ngày anh lên anh thăm em. Xong cái ảnh chở em ra cái hàng sinh tố lề đường ngồi vậy đó. Xong ảnh móc cái chiếc nhẫn ra. Ảnh nói anh không có biết nói gì nhiều á, thôi em làm vợ anh nha, vậy thôi không có được cái bông nữa anh. Rất là hật hà miền Tây luôn á. Dạ, xong rồi cái em mở nhẫn ra, em thấy nhẫn vàng thì em nhận thôi, chứ em cũng chưa nghĩ là sẽ đám cưới. Rồi đeo vô. Dạ, thì nhẫn vàng mình phải nhận chứ anh. Dạ, xong rồi cái ảnh mới nói là thôi để anh về anh nói ba mẹ ảnh qua gặp ba mẹ em. Cái xong em mới sợ quá, em mới nhắn tin cho mẹ em đâu dám nói với ba đâu. Em nói mẹ ơi bây giờ nhà người ta đòi qua gặp vậy đó. Xong rồi cái mà ảnh nói với em là có mình ba mẹ ảnh thôi. Mà tới lúc mà cái hôm mà qua nhà em mà thành một cái đám nói luôn. Em có thấy cái tội mê vàng chưa? Vậy là thời gian nhanh quá hả? Rồi coi như là nhanh vậy thì sau khi cưới xong rồi thì phát hiện ra những cái gì mà lúc yêu nhau chưa phát hiện? Có tính xấu gì của đối phương mà lòi ra nhiều không? Dạ vợ em thì cũng có một số khuyết điểm nhỏ thôi. Lúc mới phát hiện về á là mới biết là lười đánh răng. Ngủ là đi ngủ luôn á, em mệt quá em ngủ luôn. Nhưng mà sáng có đánh, tối thì lười không đánh. Em mà năn nỉ em nhắc nhở dữ lắm á, mà nay cũng bớt rồi chứ không phải là chưa có bỏ. Rồi đó, một tật xấu ở gì nữa? Cái hai là ghen. Ghen dữ không? Dạ ghen dữ lắm. Ghen toàn là ghen người yêu cũ không à. Sao vậy? Thì lúc nãy em kể một chuyện là nhắc lộn tên em là một lần rồi, mà cái bạn đó không có danh phận thì mình bỏ qua đi ha. Thì dạ cái bạn có danh phận, em mới phát hiện đây thôi. Hôm đó em vô em unfriend bớt bạn của ảnh. Tại vì cái list bạn của ảnh là từ Bắc chí Nam, là mấy cô hot girl mặc đồ rất là mát mẻ, hay đăng hình mấy ngàn like, em vô em unfriend hết. Xong rồi cái em thấy cái Facebook của cái bạn kia, xong cái em unfriend luôn. Lúc đó anh đang đi tắm, anh để điện thoại ngoài á. Cái tự nhiên chiều anh đi làm về anh hỏi em chứ sao tự nhiên em unfriend cái bạn đó. Cái xong em hỏi ủa sao anh biết em unfriend cái bạn đó. Anh không trả lời, ảnh nói em vậy là không được, em ghen vậy là em ghen tầm bậy. Anh với bạn đó chỉ là bạn bè bình thường thôi, đâu có liên hệ nói chuyện gì với nhau đâu mà sao em ghen. Cái xong em cũng thấy có lý, em cũng im rồi. Ảnh mới nói em là anh kết bạn lại rồi nha. Đó. Cái sau em cũng không nói gì hết. Xong cái tối 10 giờ rưỡi hai đứa đang ôm nhau ngủ, tự nhiên điện thoại ảnh có tin nhắn. Cái em mới hỏi chứ ủa anh giờ này ai nhắn tin cho anh vậy? Cái xong ảnh dở cái điện thoại lên là cái bạn đó nhắn. Mà bạn đó nhắn một cái câu, chỉ có một cái câu trong khung chat thôi mà nó không có đầu đuôi gì hết. Cái em mới suy nghĩ, em nói rồi vậy là ông này có nhắn tin cho bạn này. Xong rồi bạn này mới trả lời, mà ông này ông xóa tin nhắn. Cái xong
em Rồi, hết ôm luôn. Dạ đúng rồi, đầu tiên là đẩy ra liền. Xong rồi em bắt đầu em suy nghĩ. Lúc đó em thấy tức lắm. Vậy là trước nay ảnh xạo với em, mới rồi sáng nay còn nói với em là anh với người đó có nhắn tin nói chuyện gì đâu mà em ghen. Cái rốt cuộc bây giờ lòi ra có tin nhắn. Cái xong em mới hỏi chứ vậy là hồi đó giờ có nhắn tin đúng không? Cái ảnh mới nói là anh không có nhắn tin, người ta nhắn tin cho anh trả lời thôi chứ anh không có nhắn tin. Rồi thương không? Thì ta hỏi thăm em mà em trả lời thôi chứ không tin nhắn đến mà mình không trả lời là bất lịch sự. Nhưng mà tại vì sợ là vợ ghen nên em biết xóa đi thôi. Chứ vợ mà biết người yêu cũ nữa rồi có chuyện nữa. Mà em hỏi anh chứ ví dụ mà nếu mà nhắn tin hỏi thăm không có gì thì thôi để ở đi, mắc mớ gì phải xóa làm chi. Xóa rồi em phát hiện ra em lại càng suy diễn thêm nữa chứ đâu có được gì đâu. Bây giờ vậy đi, coi như là cái lý do ghen á thì coi như là không phải là tính xấu rồi, tại vì là có lửa mới có khói Đó. Đúng rồi. hiểu không, là bỏ đi cái đó không phải tính xấu nữa. Giờ kể tiếp tính gì nữa, tính xấu gì nữa, hết rồi đúng không? Tìm hoài đâu có ra. Có hay ăn hiếp chồng không? Có nhưng mà ít thôi. Có nhưng mà mà ít thôi. Nhưng mà tính đó cũng không gọi là xấu lắm. Nó là tính tốt. Rồi cuối cùng sao thấy không có tính nào xấu hết trơn. Vậy giờ em muốn Hiếu thay đổi cái gì? Nếu mà nói thay đổi thì em chỉ hy vọng là chồng em bớt ga lăng lại, lại bớt đưa đẩy với mấy bạn nữ đó lại. Là Mấy bạn cũ hay mấy bạn mới? cũ mới luôn chị. Nói giờ nói cũ thì em mốt nói em nói là anh chỉ đưa đẩy với mấy bạn cũ, vậy anh đưa đẩy bạn mới em đâu có nói đâu, mất công lắm. Cho nên Lý lẽ dữ lắm. cho nên là mới cũ gì cũng bớt đưa đẩy, bớt ga lăng đi. Rồi. Còn ngoài cái đó ra thì em không có mong muốn gì thêm ngoài đó hết. Thấy Còn không? Hiếu làm sao? Hiếu muốn vợ thay đổi gì không? Chăm chỉ hơn chút xíu. Vợ em cũng không có tự ý thức làm được, phải em nhắc thôi mới nhớ mới làm. Sao em làm nhắc vợ làm? Cũng như là không phải là công việc là xen sẻ nhau chứ không phải em làm hết thì vợ em không biết gì sau này trách em nữa. Trời ơi, tại vì hai bạn này còn son quá mà. Hai bạn rất là xứng đôi. Mong rằng là hai bạn giữ hoài cái hạnh phúc này, đừng có làm cho có gì đó có khói nữa nha. Từ đây đến lúc mà sinh em bé là phải cẩn thận nha. Rồi chúc cho các em luôn luôn hạnh phúc và chuẩn bị chào đón một em bé kháu khỉnh ra đời nha. Dạ em cảm ơn quý vị. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher làm đẹp trị giá 6.600.000 đồng được sử dụng tại Let's Spa, nơi cảm xúc thăng hoa cho làn da không tuổi. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifect, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi và kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn quay lưng lại và nghe rõ câu hỏi nha. Chồng của bạn ghét nhất môn thể thao nào? Rồi để xem chồng của bạn ghét môn thể thao nào. Quay ra. Tennis, bóng rổ. Rồi. Còn bạn nhảy cao, búng thun. Rồi, cho quất luôn. Cho Mời hai cô dâu. Mời hai cô Hai cô vợ dâu tính tôi sẵn đánh tôi đi. xì nhau đi. Rồi 1, 2, 3. Rồi xong. thua liền nhé. Trận đầu là thua liền Xin vậy mời đó. cặp vợ chồng cô Hiếu sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu. Màu gì? Dạ em cho màu vàng. Màu vàng, đứng đó đi. Bên này màu gì? Dạ tụi em trong màu xanh. Màu xanh. Tiến Rồi, lên đi. chị màu vàng, đỏ nha. Sẵn qua đi. Tôi màu hương. Rồi Hưng và chị Vân sẽ mở trước. Mời quý vị đếm nào. 1, 2, 3. Rồi xin mời quý vị chuẩn bị đếm nào. Mở ra. Như vậy thì khán giả chúng ta có đến 4 cơ hội nhận được 4 phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son trong số này. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Bifect trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Và 2 phần quà, mỗi phần quà là một voucher trị giá 2 triệu đồng được sử dụng làm đẹp tại Let's Spa. Chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Câu hỏi đó như sau. Cặp vợ chồng thứ hai cùng học chung với nhau ở đâu? A. Cấp 2, B. Cấp 3,
và C là cả hai đáp án đều đúng. Câu thứ hai, có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Nào, nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình. Biết có chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được các phần quà của chương trình Vợ Chồng Son. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói là tạm biệt. Và chắc chắn là chúng ta sẽ phải gặp lại nhau vào lúc 22h30 trên kênh HTV7 vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần với chương trình Vợ Chồng Son.